Cho nên cái bản dịch của chúng ta dựa trên bản dịch giảng dạy của hai cái vị đại sư đó. Hòa thượng Tuyên Hóa khi mà còn trẻ thì Ngài mới phát 18 cái đại nguyện. In those 18 vows, he says, I'm going to vow to save all living beings. Whether it's a human being, Ngài mới nói là Ngài sẽ cứu độ hết tất cả, cho dù là nam, nữ, hoặc là động vật, hoặc là A-la-hán hay là Bồ Tát mà cũng chưa có đạt được tối thượng thừa. Rồi ngạ quỷ, súc sanh ở dưới địa ngục, chúng sanh dưới địa ngục vân vân, thì Ngài giúp hết trơn cho tới khi mà họ thành Phật. Rồi Ngài nói là khi mà nghe tới tên của Ngài hoặc là thấy hình tượng của Ngài thì Ngài cũng sẽ giúp cho họ để trở thành, để cho tới khi nào mà họ thành Phật. Cho nên là nhờ vì cái nguyện đó mà tất cả nhiều người họ rất là hứng thú. Quý vị thấy tuyệt vời không? Mới thanh thiếu niên thôi mà Ngài đã có thể phát được cái đại nguyện như vậy. Thì cái này là cho chúng ta thấy được một phần của cái tâm thức của Ngài. Rồi sau đó khi mà Ngài trở thành người xuất gia, rồi dàn xong 18 đại nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa, thì Thầy muốn xem lại 10 cái nguyện của Ngài Trừng Quán. Đây là cũng là cái lúc mà Ngài trở thành tăng, thì đây Ngài Trừng Quán mới nói là đây là những cái điều mà tôi làm. Thật ra là Ngài không có gọi đó là nguyện đâu, mà Ngài nói là đây là những cái đòi hỏi mà bản thân Ngài phải theo, chứ không phải là đại nguyện. Thì Thầy ngày hôm nay Thầy sẽ bàn lại cùng với quý vị, tại vì cái này nó quan trọng lắm. Lần trước trong cái buổi đầu tiên thì Thầy có nói, nhưng mà Thầy cũng chưa có giải thích tốt lắm cho quý vị hiểu rõ về cái tiêu chuẩn của Ngài Thanh Lương. Thứ nhất là thân không đánh mất chuẩn mực của một bậc sa môn. Có nghĩa rằng khi mà Ngài trở thành người sa môn thì Ngài sẽ luôn luôn giữ cái uy nghi của một người tỳ kheo, luôn luôn như vậy. Có nghĩa rằng oai nghi cái dáng vẻ của người tỳ kheo, vì khi mà họ nhìn Ngài thì Ngài sẽ thấy được rằng là đây là cái điều mà người tỳ kheo cần phải có cái biểu hiện như vậy. Cho nên Ngài đặt ra cái tiêu chuẩn không phải là chỉ cho Ngài đâu, mà Ngài nói là đây là cái điều mà tôi muốn những cái người đó khi mà họ nhìn vô họ sẽ biết được cái tiêu chuẩn, và ngay cả các vị tăng ni cũng vậy đó, là họ cần phải giữ đúng cái dáng vẻ của cái người xuất gia. Thì Ngài đặt ra tiêu chuẩn là đây là cái dáng vẻ mà một người xuất gia, người tỳ kheo cần phải như vậy, phải đi như vậy, phải ngồi như ăn như vậy. Cho nên là Ngài đặt ra cái tiêu chuẩn cho người xuất gia, người tăng. Cái điều thứ hai là tâm không trái phạm với giới luật mà Phật chế. Có nghĩa là cái tâm của Ngài sẽ không phạm giới luật. Cái này có khác với là cái điều mà lần đầu tiên mà Thầy dạy cho quý vị không? Hơi khác một chút đúng không?
Có nghĩa là người tăng á, là có những cái giới luật. Thầy thì không có thể nào, thầy không có được quyền nói những cái giới luật trong người dành cho người tăng mà giải thích cho quý vị để hiểu được. Nhưng mà ví dụ như là trong cái giới luật đó, là chúng tôi không có được giết, chúng tôi không có được nói dối, chúng tôi không có được lừa dối gạt tiền của quý vị. Vì tất cả những cái giới luật đó thì người tăng họ có những cái giới luật riêng. Người tăng có 250 giới và người ni thì có 348 giới, đại khái như vậy, rất là nhiều. Tại vì họ phạm luật nhiều hơn chúng tôi, thành ra họ phải giữ nhiều luật hơn. Thì Ngài mới nói là trong tâm của tôi, thì ngay cả trong tâm thì cũng không có phạm cái giới luật mà Đức Phật chế. Thì ví dụ như cái sự khác nhau là cái người tăng tôi không có được quyền sa sanh. Thì khi mà quý vị đi ra, quý vị dẫm lên thì quý vị biết đó là rồi là tăng đi chăng nữa cũng không thể nào mà rút cái súng ra để mà bắn cái con chó, tại vì cái đó là cái giới luật đã đề rõ như vậy rồi, là chúng tôi không có được quyền sát sanh. Cho nên là quý vị biết là không thể nào mà là rút súng ra, hay là đối với người ni là rút cái kiếm của người ninja ra để mà giết. Tuy nhiên họ có thể nói là trong cái đầu là tôi sẽ giết, có nghĩa là cái tâm của họ là họ đã giết rồi. Mà ngay cả như vậy đó, Ngài Thanh Lương mới nói là trong tâm của tôi cũng sẽ không có phạm những cái giới luật là Phật chế, ngay cả trong tâm cũng không phạm. Cái đó rất là thanh tịnh. Thì một cái điều ví dụ khác nữa, những người giàu có họ tới chùa họ lái cái xe rất là đẹp. Thầy cũng không biết là quý vị xe đẹp là trên xe sao, tại con thấy quý vị là toàn là lái xe Toyota Prius đúng không? Thì thầy thấy là cái ông này mấy năm trước ở bên Lưu Sơn Tự, thì cái người này là lái cái xe Mercedes, lúc đó là cái Model S là mới nhận tới để mà chiêm bái xá lợi, rồi mới nói là tôi giúp cái chùa này, tôi giúp cái chùa kia, vân vân. Cho nên là cái ông đó là ông muốn cái sự chú ý đặc biệt, nhưng mà không biết là vì cái lý do gì mà thầy lại không có để ý ông, cho nên là ông rời khỏi, ông thất vọng dễ sợ, ông ký cái check 15 đô để mà cúng dường thầy. Thì cái ý là quý vị nói là quý vị không có ăn cắp, nhưng mà quý vị là lại bày ra những cái thủ đoạn này nọ, là nói là cái chùa này là chưa có làm xong rồi, thiếu tiền, cho nên là quý vị lừa gạt, quý vị không những là quý vị ăn trộm ăn cắp như vậy, mà quý vị phải làm hoặc là nói những cái điều đó mà người ta có cảm thấy là người ta phải cúng dường tiền cho quý vị, thì đấy cũng là một cái hình thức ăn cắp rất là tinh vi. Ngay cả những cái ý nghĩ ở trong đầu về cái việc ăn trộm ăn cắp như vậy thì Ngài cũng không có vi phạm. Cái tâm kế tiếp, cái điều thứ ba, lưng không ngồi quay lại với kinh của Pháp giới. Cái kinh của Pháp giới đó là kinh Hoa Nghiêm. Kinh này là kinh nói về Pháp giới.
Kinh nói cho quý vị biết những cái gì mà quý vị muốn, tất cả những điều mà quý vị muốn biết đều nằm ở trong đó. Cho nên Ngài mới nói, khi mà tôi ngồi thì cái lưng của tôi sẽ không quay về cái kinh Pháp giới. Cái này là chứng tỏ cái trình độ hiểu biết, trí huệ của Ngài, trí huệ tuyệt đối. Và Ngài có cái trí huệ như vậy. Mà rất là cung kính tôn trọng trí huệ. Không phải là cái bằng tiến sĩ hay là gì đâu, nhưng mà Ngài biết rằng đây là cái kinh của Pháp giới, cho nên là Ngài nói là tôi sẽ luôn luôn tỏ lòng tôn kính đối với kinh này. Thứ tư là tánh không bị nhiễm cảnh giới chướng ngại của tình cảm. Cái tình cảm nó sẽ làm cho cái tâm của quý vị bối rối. Ví dụ như là quý vị nói là con trai mẹ thương con lắm, bố thương con lắm. Quý vị nói như vậy là quý vị bị mê muội rồi. Thì là Ngài mới nói tâm của tôi sẽ trong sáng rõ ràng. Cái gì là trong sáng đâu? Thầy không biết. Giống như là cái plexiglass, cái kiến flexi. Nó là cái điều duy nhất mà thầy thấy là nó rõ ràng tỏ, còn trong tâm của quý vị là nó vẫn rụt lắm. Thì Ngài mới nói cái tánh của Ngài sẽ không bị nhiễm trước bởi cái chướng ngại của tình cảm. Cho nên cái tánh của Ngài lúc nào cũng trong sáng rõ ràng. Quý vị thấy cái tiêu chuẩn của Ngài không? Không có hả? Quý vị suy nghĩ đi. Rồi cái điều thứ 5, chân không đạp trên đất của chùa Ni. Điều này có nghĩa là gì? Ngài không có thích phụ nữ. Hả? Buồn cười quá hả? He's a misogynist, something like that. Like his president. Cũng giống như là tổng thống của cái ông đó đó. Thầy chỉ đùa luôn. I used to have a guy who came to my lecture. Có cái ông hay tới cái buổi giảng kinh của thầy khi mà thầy mới bắt đầu. Cái ông đó, ông Tex, ông lái xe từ bên Van Nuys mà về xuống Orange County. Cái chỗ đó là thầy thuê cái phòng để mà giảng kinh. Tại vì thầy nghĩ là người Việt Nam sẽ tới để mà nghe thầy giảng cái kinh về Đại Thừa. Đoán thử xem, không ai tới hết. Chỉ có duy nhất ông Tex ông tới từ Van Nuys thôi. Không có một ai từ cái vùng Orange County tới hết. Cho nên là thầy mới quyết định là một ngày nào đó thầy sẽ dọn đi lên trên vùng Bắc Cali, lên San Jose để có người trên đó họ sẽ tham dự cái buổi giảng của thầy. Thì ông Tex ông tới đó là cứ mỗi cái cuối tuần nào ông cũng cãi lộn với thầy hết. Tôi không đồng ý với thầy. Sao mà thầy phân biệt quá đi, thầy mê muội quá đi, sao mà thầy lỗ mãng quá vậy? Thì thầy mới nói đúng. Nhưng mà tại sao ông cứ tới đây rồi ông gây lộn với thầy vậy? Thì Ngài nói chân không đạp trên đất của chùa Ni. Cái chuyện xảy ra là thì thầy mới nói là cái dương, tôi là dương, rồi quý vị là âm, phụ nữ là âm, còn đàn ông nó là dương. Khi mà âm và dương mà tới gần nhau thì cái điện nó sẽ phóng ra. Thì thầy mới nói là Ngài mới nói là không, tôi sẽ không tới gần mấy cái người Ni này. Cái đó là cái sự thanh tịnh. Cho ai? Cho những cái người Ni đó. Tại vì Ngài đã thanh tịnh sẵn rồi. Nhớ không, mấy cái nguyện là 1, 2, 3, 4 của Ngài ấy, và Ngài đã quá thanh tịnh rồi.
Ngài nói là những cái người mà bên chùa Ni đó họ tu, tôi muốn họ đắc giác ngộ. Cô Sang Úc có nghe thầy nói không? Thì tôi sẽ không có bước chân vô cái chùa của quý vị để mà làm cho quý vị bị rối loạn như vậy. Thì Ngài nói là Ngài sẽ không có quấy rối cái sự tu hành của mình. Thứ 6, thân không chạm vào giường của cư sĩ. Ngài sẽ không có nằm nghỉ trên cái giường của cái người cư sĩ hay là trong nhà của người cư sĩ. Ngài sẽ không có nghỉ ngơi, chứ đừng có nói gì là nằm xuống. Nếu bất cứ người nào trong quý vị muốn trở thành người tăng nên đi, không có ai hết à. Ok. Vâng, đổi đề tài đi. Sau khi quý vị trở thành người tăng, đặc biệt là trong cái hướng tu của chúng tôi, một cái điều mà quý vị thiếu thốn là thiếu ngủ và thiếu ăn. Nghĩa là quý vị chỉ có muốn ăn noodle soup thôi rồi quý vị ngủ. Sau khi mà quý vị ăn ngon rồi thì quý vị làm gì? Thì quý vị ngủ. Cho nên là nó đi đôi với nhau như vậy. Mà nó có giá trị lắm đối với chúng tôi. Nếu như mà quý vị lấy đi cái sự ăn uống thì cũng ok đi. Nhưng mà quý vị hỏi cái vị Địa Tạng Bồ Tát ngay ngồi đó đó, cái người mà đang ngồi đối diện thầy ấy, hỏi ông thầy đó thử xem có thể nào mà không ngủ được không, thì ông thầy đó sẽ trả lời là không, đúng không? Ông không có cần phải ăn nhưng mà phải ngủ, đúng không? Để mà sửa chữa cái hoàn thành sửa chữa go for it cho thầy. Cái này là thầy nói từ cái kinh nghiệm. Khi mà nằm đó thì là cái cạnh sườn sẽ chạm vô cái giường, đúng không? Tại vì cái điều đó thấy sung sướng lắm luôn, có không? Cho nên Ngài mới nói là tôi sẽ không có nghỉ ngơi, tôi cũng sẽ không có hưởng thụ cái sự ngủ nghỉ. Trong cái môi trường của người tại nhà. Ok, có câu hỏi gì không? Câu 7. Mắt không nhìn cảnh trái với lễ nghi, không có xem Netflix. Và đối với thầy, cá nhân thầy, cái này không phải là cái điều mà thầy đồng ý. Tại vì thầy nghĩ rằng Netflix là cái này là cái về văn hóa, chứ không có phải là giải trí. Đồng ý không thầy Trung Yên? Ông thầy này là ông xem Netflix. Thầy xin lỗi, nhưng mà trong cái môi trường của chúng tôi cần phải đa văn hóa. Và chúng tôi cần phải học thêm từ các nền văn hóa khác nhau để mà giúp cho cái công việc của chúng tôi. Nhưng mà đối với Ngài Thanh Lương, cái mục đích của Ngài là Ngài đặt ra cái tiêu chuẩn cho người tăng để không có lãng phí thời gian. Vì thật ra là sau khi mà quý vị xuất gia, bởi vì sự thật là quý vị sẽ rất là cô đơn. Quý vị cảm thấy cô đơn lắm, đúng không thầy Trung Yên? Thầy nhớ Đại Hàn lắm ha. Thầy nói là vâng, thưa thầy, vậy thì quay trở về Đại Hàn đi.
Cho nên đối với chúng tôi, thật ra là rất là dễ dàng, chúng tôi sẽ rất là dễ bị lôi cuốn bởi những cái điều thế gian pháp, và thầy cho phép thầy làm những cái điều đó là để cái chương trình huấn luyện. Nhưng mà khi mà thầy này mà tới cái trình độ của Ngài Thanh Lương á, là sẽ phải thực hành những cái tiêu chuẩn này, là sẽ không còn nhìn tới những cái cảnh trái với lễ nghi nữa. Tại vì tới lúc đó á, là thầy đó đã đa văn hóa rồi, không có cần phải coi Netflix nữa. Bất cứ muốn biết cái gì là tự động biết, là thành ra là không có cần phải lãng phí thời gian để mà xem những cái chương trình giải trí đó nữa. Cái điều thứ 8, lưỡi không nếm thức ăn lúc quá ngọt. Vì Hòa Thượng Tuyên Hóa, ân sư của thầy ấy, thì nói là miệng không có nếm những cái thức ăn sau khi mà quá ngọt. Thầy cũng không có biết là hiểu rõ lắm. Thì quý vị, những cái người Tàu á, quý vị nếm thức ăn với cái miệng hay là quý vị nếm bằng cái lưỡi? Tiểu Thái, con làm sao? Con nếm với cái lưỡi hay là nếm với cái miệng? Với cái lưỡi, đúng không? Đó, thầy mới chứng minh là cái người mà họ đã công nhận với thầy là nếm với cái lưỡi. Cho nên đối với sư phụ của thầy mà nói là miệng nếm thức ăn thì nó hơi chặt chút xíu, phải là cái lưỡi. Cảm ơn. Lưỡi không nếm thức ăn lúc quá ngọt. Ngọ này có nghĩa là đúng 12 giờ trưa. Sau 12 giờ trưa là không ăn nữa. Ngay cả là trà cũng không có uống. Thôi, ngay cả sữa cũng vậy. Này, mấy cái người tăng ni bên đạo của Phật chế đó, là quý vị đưa phép uống ở buổi chiều là uống trà, uống sữa. Và quý vị muốn thích cái gì? Cà phê. Thầy thích những cái bia mà không có alcohol ở trong. Nên là tất cả những cái điều đó, thầy là đang là đợi người ta ra cái loại rượu mà không có chất cồn. Thì chúng tôi có cái pháp để mà uống những cái điều đó ở cái buổi chiều. Nhưng mà Ngài Thanh Lương mới nói là không, tôi sẽ không là uống những cái thứ đó, tôi chỉ uống mỗi nếp thôi. Chứng tỏ là Ngài rất là thanh tịnh. Cho dù là ngay cả khi Đức Phật cho phép uống một số những cái điều đó vào cái buổi chiều đi nữa, nhưng mà Ngài Thanh Lương mới nói là không, tôi là sẽ trình độ, phải tiêu chuẩn của tôi phải cao hơn cái điều đó rất là nhiều. Và cái điều thứ 9 là tay không rời chuỗi tràng hạt tròn sáng. Thầy để quên mất cái chuỗi tràng hạt của thầy ở trong phòng rồi. Thấy không? Mấy cái người tăng ni là lúc nào cũng mang cái chuỗi hạt theo để mà tụng niệm Phật. Khi mà quý vị lần những cái chuỗi tràng hạt đó là tự động là quý vị sẽ niệm Phật. Trong tâm của quý vị tự nhiên niệm. Thì quý vị niệm Phật bằng cách là quý vị lần cái chuỗi. Thì Ngài mới nói là cái tay Ngài không bao giờ rời khỏi cái chuỗi tràng hạt tròn sáng, có nghĩa là Ngài luôn luôn niệm Phật không ngừng. Nhớ hôm 3 tuần trước thầy hỏi quý vị, thì cái chuyện gì xảy ra nếu như mà quý vị đi toilet, đi vô phòng tắm? Chúng ta không có được không nên mang cái chuỗi tràng hạt vô phòng tắm, đúng không? Thì như vậy Ngài có mang cái chuỗi tràng hạt vô phòng tắm với Ngài, hay là Ngài để cái chuỗi tràng hạt ở ngoài? Này, như cái người Đại Hàn, người ở bên Đại Hàn, quý vị có biết cái câu trả lời cho cái câu hỏi đó không? Họ đang là nhập định hết trơn rồi.
Well, I don't know. Thầy không biết. If I have to guess. Nếu mà thầy phải đoán. Okay. Thì có hai cái khả năng xảy ra đối với cái điều thứ 9. Cái điều thứ nhất đó là quý vị mang cái chuỗi hạt vô trong phòng tắm, nhưng mà tại vì Ngài đã đắc giác ngộ rồi mà Ngài cũng không có nghĩ là Ngài đang là ở trong cái phòng tắm, cho nên Ngài không có phạm vô cái điều này. Cho nên là khi mà người ta hỏi là thầy không phải là không có được mang cái chuỗi tràng hạt của phòng tắm hay sao? Thì trong cái tâm của Ngài ấy là phòng tắm hay không phải phòng tắm gì đó cũng y chang như nhau. Cái điều này là tuyệt vời lắm. Điều này là quý vị muốn tới trình độ của Ngài. Tại vì Ngài có thể làm những cái điều mà chúng ta không thể làm được. Thì Ngài mang cái chuỗi tràng hạt vô trong phòng tắm đó rồi niệm Phật. Rồi Ngài mới hỏi chứ, phòng tắm nào? Có lý không? Lý tuyệt vời không? Quý vị phải là người tăng thì mới có thể làm được như vậy. Đổi ý không? Có đổi ý xuất gia chưa? Vào đầu nha. Nếu mà chưa được như vậy thì nhớ là phải đối xử tốt với bà vợ. Trường hợp thứ hai là Ngài sẽ rời để cái chuỗi tràng hạt ở phía ngoài phòng tắm. Thì là tôi có một cái người Phật tử thuần thành biết rất là nhiều về những cái quy định của bên Phật giáo. Nếu như mà tôi mà mang cái chuỗi tràng hạt này mà vô phòng tắm thì người ta mới nói là Hòa thượng Thanh Lương này Ngài là hai mặt. Ngài nói một điều, Ngài nói đệ tử là không có mang cái chuỗi tràng hạt vô phòng tắm, nhưng mà tôi thấy Ngài là mang cái chuỗi tràng hạt vô mà. Thì cái người tại gia đó họ sẽ không có hiểu được, đúng không? Thì họ sẽ, cái điều đó sẽ gây ra cái nghi ngờ và phiền não đối với những cái người theo Ngài. Thì Ngài sẽ làm gì? Ngài nói là tôi sẽ bỏ cái chuỗi tràng hạt ở ngoài rồi Ngài đi vô phòng tắm. Cái điều đó có phải là Ngài rời khỏi cái chuỗi tràng hạt hay không? Thầy nhớ có phải là Ngài rời khỏi chuỗi tràng hạt hay không? Chỉ có một thầy hiền giới thôi, đừng có nhìn phía sau. Người Mỹ trắng này họ quá. Không, Ngài không có rời khỏi chuỗi tràng hạt. Tại sao? Tại vì Ngài không có thấy cái chỗ này nó khác với cái chỗ kia. Ông thầy thì chưa rõ ràng là chưa đắc giác ngộ. Ai khác không? Ai mà đã đắc giác ngộ rồi? Ok, có một người đắc giác ngộ. Quý vị thấy không? Tới cái buổi giảng kinh Hoa Nghiêm là quý vị lộ hết ra. Màu trắng không, màu vàng. Thưa thầy, con nghĩ rằng nếu như mà trong cái tâm của Ngài mà không có chia thì là sẽ không vậy. Thầy nói sao? Cô này là cô đắc giác ngộ rồi. Đúng, chính xác như vậy. Tại vì trong cái tâm của Ngài, cái tâm của quý vị thì quý vị thấy là cái chuỗi tràng hạt nó ở đây. Nhưng mà đối với Ngài khi mà Ngài bỏ cái chuỗi tràng hạt ra để mà Ngài rửa tay, cái tâm của Ngài vẫn giữ cái chuỗi tràng hạt đó. Và quý vị không có thể nào mà hiểu cái này theo cái nghĩa đen được. Cái nghĩa đen là tay không rời chuỗi tràng hạt tròn sáng. Thật ra cái tay này là cái sự nối dài của tâm. Cho nên là rất là tốt. Thấy sao? Thầy nói cho quý vị biết là thầy hiền trì
có ngôi xá lợi màu tím và sanh ra xá lợi con màu tím, và bây giờ là mình biết cái người đó là ai rồi, rất là tốt. Thứ 10, điều thứ 10 là đêm ngủ không hề lìa y bát, có nghĩa là khi mà Ngài ngủ thì cái tâm của Ngài vẫn giữ những cái điều giới luật mà Phật chế. Thì bây giờ là Thầy hỏi quý vị cái điều khác nhau giữa cái đại nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa và cái 10 tiêu chuẩn của Ngài Thanh Lương này như thế nào? Có ai không? Cái sự khác nhau như thế nào? Một bên là đại nguyện, còn một bên là tiêu chuẩn. Nó khác nhau ra sao? Quy Sơn Tự. Quy Sơn Tự, phát biểu ý kiến đi. Đang trong lúc chờ đợi Quy Sơn Tự thì có người hỏi Thầy cái buổi phía trước đó mình vẫn đang còn kỹ thuật hả? Có người hỏi là con nên lạy 18 cái đại nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa không? Cô Diệu Nga đâu rồi? Cô biến mất rồi hả? Có một bạn hả? Ok, vậy thì mình sẽ không có bàn về cái chuyện này. Mà nếu như mà chúng ta không bàn chuyện này thì cái đó là cái lỗi của cô đó. Quy Sơn Tự. The requirements are a lifestyle, things that the master is doing. Những cái tiêu chuẩn là cái tiêu chuẩn, cái cách mà Ngài Thanh Lương Ngài sống cái cuộc sống của Ngài theo những cái tiêu chuẩn đó. Còn cái nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa là những cái điều mà Ngài sẽ làm từ bây giờ và trong cái về tương lai Ngài cũng sẽ tiếp tục những cái đại nguyện đó trong tương lai. Thấy không? Ở bên dưới Nam Cali đó, bên Bắc Cali này là quý vị còn bao nhiêu thứ để mà chạy theo. Và Thượng Tuyên Hóa nói là tôi sẽ giúp quý vị, sẽ cứu cái ông này, sẽ cứu cái con chó. Tại sao như vậy? Tại vì Ngài vẫn thấy quý vị giống như là con chó, hoặc là Ngài vẫn thấy giống như quý vị là người support ông Trump, đúng không? Quý vị thấy không? Thành ra là Ngài mới nói là tôi phải cứu cái người này, tôi phải cứu ông này. Ông này ông đang gặp rắc rối, tôi cần phải cứu ông. Quý vị thấy không? Cho nên là Ngài mới nói là tôi nguyện cứu ông đó để mà ông không còn chịu khổ sợ nữa. Nó không có buồn cười gì hết à? Thầy biết nó đâu có buồn cười gì đâu. Nhưng mà Ngài vẫn thấy có người cần phải giúp đỡ. Ngài vẫn thấy là A-la-hán, Bồ Tát, rồi chó, rồi ông đó. Cho nên đó là Ngài vẫn thấy được, Ngài còn thấy những cái người mà Ngài cần phải cứu độ. Cho nên là Ngài vẫn còn cái sự phân biệt giữa A-la-hán, người nam, người nữ, động vật, quỷ. Nhớ không? Lúc đó là Ngài mới là thanh thiếu niên thôi. Mà đối với một cái người thanh thiếu niên mà lớn hơn Tiểu Thái một tí xíu thôi. Tại vì Tiểu Thái là chưa có biết tí nào về A-la-hán, đúng không? Có biết không? Khi mà cậu mà lớn lên một chút cũng là cậu sẽ hiểu được về A-la-hán, về Chúa Trời, về chính trị vân vân, thì mới nói là những cái người này tôi muốn cứu hết hả? Mà cái điều này rất là ấn tượng đối với một cái người thanh thiếu niên.
Thầy còn khi cô Diệu nghe, cô mới hỏi là họ lạy 18 đại nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa. Ở trong chùa của Hòa Thượng Tuyên Hóa đó, bên đó là họ lạy 18 cái nguyện của Hòa Thượng. Còn ở đây chúng ta có lạy hay không? Thầy không có nghe. Cảm ơn. Không. Tại sao như vậy? Tại sao thầy không để cho quý vị lạy 18 lạy của Hòa Thượng Tuyên Hóa, 18 nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa? Chưa có tốt lắm. Màu vàng. Because we want to become Buddhas. No. Because this was done when it was a Tại vì teenager. không phải đâu, cái này là những cái điều mà Ngài phát nguyện lúc mà Ngài đang còn là thanh thiếu niên. Sau khi mà Ngài lớn tuổi hơn rồi thì Ngài sẽ nói là tại sao mà mình lại phát nguyện những cái nguyện này? Không có nên phát 18 cái nguyện này đâu. Trẻ con quá, con nít quá đi. It's perfectly okay to show veneration and so forth. Thật ra là quý vị tín ngưỡng thì cũng ok, nhưng mà nếu như mà quý vị muốn lạy, thầy chẳng thà để cho quý vị lạy 10 cái tiêu chuẩn của Ngài Thanh Lương. Tại vì 10 cái tiêu chuẩn này là những cái hành xử mà quý vị muốn theo, mà như vậy sẽ giúp cho quý vị thành Phật nhanh hơn, là tại vì những cái tiêu chuẩn quý vị đặt ra nó cao hơn. Tại sao mà quý vị lại muốn tuân theo một cái tiêu chuẩn mà cái người thanh thiếu niên họ tạo ra? Nếu như mà khi mà nghe thầy nói những cái điều này là có nhiều người là họ Phật ý lắm. Mà thôi kệ. Cho nên là thầy không có khuyên quý vị lại 18 cái nguyện của Hòa Thượng Tuyên Hóa. Nếu như mà Hòa Thượng Tuyên Hóa còn sống á, thì thầy sẽ hỏi Hòa Thượng Tuyên Hóa là thưa thầy, thưa sư phụ, đệ tử của con muốn lại 18 cái nguyện của sư phụ có được hay không? Thì Hòa Thượng sẽ trả lời là không nên đâu, họ tốt hơn nhiều. Quý vị tốt hơn nhiều, quý vị cần phải có lòng tin vào bản thân mình chứ. Quý vị có thể tốt hơn mà. Cho nên là thầy không có nghĩ là quý vị muốn lạy 18 cái nguyện này. Quý vị có thể làm nhiều điều tốt hơn. Nếu như mà cần phải lạy thì thầy chẳng thà lạy 10 cái tiêu chuẩn của Ngài Thanh Lương, thì như vậy cái tiêu chuẩn của quý vị tuân theo nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Câu hỏi, ý kiến gì không? Nhiều người là họ sẽ phật lòng với thầy dữ lắm, đặc biệt là những người bên cái hướng phía bên kia. Những người Đại Hàn im ắng quá đi. Người Đại Hàn mới nói là thôi, để cho mấy người Việt với người Tàu họ gây lộn với nhau đi. Họ cũng không có cười nữa chứ. Thấy mấy cái người Đại Hàn họ nghiêm túc quá không? Sao mà nghiêm trang quá vậy? Hả? Là làm lại xem. Vậy chứ còn cái nguyện của thầy thì sao? Cái điều này là buồn cười lắm. Tại vì suốt cả cuộc đời thầy cũng không có biết là cái nguyện là cái gì hết á. Tại vì đối với thầy là những cái nguyện này là quá người Tàu đi. Nhưng mà tại vì người Tàu họ phát nguyện, thành ra là thầy nghĩ người Mỹ mình cũng cần phải phát nguyện. Cái này có phải là lỗi chính tả hay không? Cái này là để mà thầy lấy le với quý vị thôi. Là wow. Đấy không? Cái này á là để cho quý vị nhìn vô là kia quý vị wow rồi chứ không phải là cái nguyện đâu.
Did you translate it properly? Này cái cô cô Đại Hàn, cái sư cô Đại Hàn có thông dịch đúng hay không? Bây giờ người Đại Hàn là họ cười. Trời ơi, sao mà làm cho họ cười nó khó khăn quá như vậy? Cái điều thứ nhất, thầy nguyện là sẽ phục vụ tất cả các chư Phật. Đây là bên Đại Thừa là quý vị phải tới gần thiện tri thức để làm cái gì? Người Tàu họ nói là phải đi tới gần thiện tri thức và học từ người thiện tri thức. Đúng không, người Đại Hàn? Này, chuyện gì xảy ra vậy? Này, người Đài Loan, quý vị đồng ý hay không đồng ý? Cái này là cái lời dạy của người Tàu mà. Quý vị là phải gần thiện tri thức. Và sau đó là quý vị học hết từ những người thiện tri thức. Cái này là đúng. Đây là cái lời dạy của bên Đại Thừa rất là sâu sắc. Tuy nhiên, cái kinh này, kinh Hoa Nghiêm này, thấy không? Bây giờ là ông thầy này là ông tỉnh quá trời. Ngày xưa khi mà thầy giảng kinh là trong đầu ông bảo là là có thể nào mà cái cạnh sườn của tôi nó chạm vô cái sàn nhà được hay không? Quý vị tới gần thiện tri thức, nhưng mà quý vị để làm cái gì? Như vậy cũng chưa có đủ tốt đâu, mà quý vị phải phục vụ người thiện tri thức. Cái đó là cái điều mà suốt dọc cái kinh này đó, tất cả những cái chương này Đức Phật nói cái kinh, rồi tất cả các vị Bồ Tát họ đều tới, rồi những cái người tham dự là đều là các đại Bồ Tát. Và họ đều nói là đó là cái pháp môn của họ, không có phải là cái kinh Lăng Nghiêm đâu, họ cũng không có thực hành 42 thủ nhãn đâu. Này, ngừng đi, không có tu 42 thủ nhãn đấy nha, mà bây giờ là phải phục vụ. Không còn cái phần 42 thủ nhãn nữa. Tại sao như vậy? Quý vị vẫn có thể thực hành 42 thủ nhãn miễn sao là quý vị phục vụ chư Phật. Để thầy nhắc cho quý vị biết, khi mà thầy mới bắt đầu, cái mục đích của thầy là phục vụ cái pháp của sư phụ thầy, mà có nhiều cái điều mà đệ tử của ngài không có hiểu được, cho nên thầy chỉ muốn dành cái thời gian của thầy, cứ phần còn lại cuộc đời của thầy 10 năm, 20 năm, 30 năm để mà giải thích. Mà trong cái văn hóa của người Tàu, họ không có giải thích chi tiết rõ ràng giống như chúng ta đâu. Người Tàu là họ chỉ nói những cái điều ám chỉ không, mà chứ họ không có nói thẳng thắn ra đâu. Cho nên cái văn hóa của chúng tôi là như vậy. Cái văn hóa là sẽ không có đối đầu, lúc nào cũng vòng vo tam quốc không à. Mà vì cái điều đó mà lúc nào cũng có cái chỗ để mà dễ hiểu lầm. Cho nên khi mà sư phụ của thầy dạy cho đệ tử của ngài, những cái giáo pháp của ngài rất là thâm sâu, nhưng mà thầy biết cái đệ tử của ngài không có giống như quý vị đâu.
họ bỏ sót và bỏ qua rất là nhiều những cái lời dạy của Ngài. Rồi họ không thông dịch, mà những cái điều thông dịch đó nó sai nhiều chỗ lắm, mà họ cũng vẫn không ấn chứng cho những cái bản dịch này, chứng tỏ là họ vẫn chưa có hiểu những cái pháp của Ngài. Nếu như mà họ giảng cái trình độ trung cấp của những cái giáo pháp của Ngài ấy, mà Thầy thì lại giảng về những cái pháp mà cao hơn của Hòa Thượng Tuyên Hóa đó, thì cũng sao đó, thì họ cứ làm việc của họ thôi. Nhưng mà nếu như mà họ chuyển qua họ giảng những cái pháp cao cấp của Hòa Thượng Tuyên Hóa thì như vậy là Thầy thấy là mình cũng đã cống hiến được rồi. Rồi sau đó là xá lợi của Phật tới chùa, tại vì có cái ông nó lớn tuổi già rồi mà cũng không có thông minh gì hết á, ông tới chùa của Thầy. Mà Thầy thấy mấy cái người đó là Thầy cứ cầu chứ là hy vọng là ông cứ đi tới mấy cái chùa khác đây, người ta giúp cho ông nhiều lắm. Chùa của chúng tôi là nhỏ lắm, không có tiền bạc không có gì hết á. Mà chúng tôi là chỉ kẹt trong cái phòng nhỏ tí xíu thôi. Thì Thầy cứ cầu nguyện như vậy trong vòng 3 năm. Rồi sau 3 năm đó nữa là cái xá lợi cũng vẫn còn ở đó và vẫn chưa biến mất. Mà tại quý vị biết trong xá lợi là tự bay đi tự biến mất á. Nếu mà quý vị nghe những cái câu chuyện về xá lợi, nếu như mà quý vị làm điều sai trái hoặc là quý vị không xứng đáng là xá lợi sẽ tự biến mất. Cho nên là Thầy cứ chờ trong 3 năm, cứ chờ đợi là ví dụ như là xá lợi biến mất, hoặc là một cái người nào đó họ tới là chúng tôi là cái chùa lớn, chúng tôi nghe nói là quý vị có cái bộ sưu tập đó, rồi chúng tôi hy vọng là chúng tôi có thể có cái bộ sưu tập của quý vị. Mà không ai tới hết á. Rồi sau đó, sau 3 năm thì Thầy mới nói chứ có thể là Thích Ca Mâu Ni Phật mới nói là ta ở đây nè con á, nên phục vụ ta đi. Cho nên chúng tôi là phải sang số chuyển từ phục vụ Ngài Hòa Thượng Tuyên Hóa chuyển qua phục vụ Phật Thích Ca Mâu Ni. Chính vì vậy mà Thầy cứ chờ đợi một năm, nguyên cả năm đó để mà Thầy có cái cơ hội để mà giảng Kinh Hoa Nghiêm. Và cái năm trước đó, Thầy nói với đệ tử của Thầy, khi mà Thầy giảng cái Kinh Hoa Nghiêm thì Thầy sẽ dạy cho quý vị một cái pháp môn của Đại Bồ Tát là họ phục vụ chư Phật dùng bất cứ cái phương thức nào. Tại sao mà mọi người ai cũng yên ắng quá vậy? Quý vị ai cũng ngủ gật hết à? Kinh nguyện thứ 2, phục vụ A Di Đà Phật. Cái này là quá cổ điển đi. Cái điều nhỏ nhặt mà Thầy làm, mà Thầy hy vọng là Thầy vẫn tiếp tục làm, là giúp cho chúng sanh đi qua bên Tây Phương Cực Lạc. Chính vì vậy mà hầu hết là tất cả những cái phước báu của Thầy là về cái mục đích đó. Dùng cái phước báu để mà cho chùa lớn, cái xe đỏ cũng có. Tiền bạc hoặc là danh vọng không có phải là những cái chuyện đó đâu, nhưng mà để giúp cho chúng sanh diệt được những cái khổ bằng cách đi qua bên Tây Phương Cực Lạc. Tại vì đa số họ không có biết cái cách nào và họ không có thể nào mà tự tiêu diệt được cái khổ đó.
Có nhiều người nói là không, tôi không có khổ đâu. Ok, nếu như mà họ nói như vậy thì ok, cứ tiếp tục hạnh phúc đi. Nhưng mà có rất là nhiều người họ cảm thấy rằng họ đang là khổ sở. Và những cái người bên ngoài đạo họ không có cái pháp để mà giúp giải quyết những cái khổ. Nhưng mà chúng ta bên đạo Phật mà bên châu Á đó thì chúng ta đều biết đó là sau khi mà bố mẹ mình mất đó, là mình muốn dời bố mẹ, giúp cho bố mẹ qua Tây phương cực lạc, không cần biết đó là họ theo cái tôn giáo nào, Mormon, Muslim hay là cái gì đó, mà tốt nhất đó là cô mẹ là cần phải qua bên Tây phương cực lạc, là cái nơi đó là tốt nhất. Mà cái pháp môn này rất là quan trọng. Nếu như mà quý vị muốn không còn cái khổ sở nữa, chấm dứt cái khổ sở nữa, thì cái cách tốt nhất là đi qua bên Tây phương cực lạc, và sau đó là quý vị sẽ không bao giờ phải chịu khổ nữa. Mà Đức Phật đó sẽ bảo đảm là giúp cho quý vị không còn phải chịu khổ nữa. Đó là pháp tịnh độ. Pháp tịnh độ của Phật A Di Đà. I don't know. I was a lay person like you. I was thầy lúc đó thầy cũng đang là người tại gia giống như quý vị, cũng có gia đình, cũng yêu vợ, yêu bạn gái giống như quý vị vậy đó. Thời đó thầy cũng không có biết làm sao để mà chăm lo cho vợ của thầy. Nếu như mà những người đó vẫn còn yêu thầy, thầy sẽ giúp cô đó đi qua bên Tây phương cực lạc. Còn nếu như mà không còn yêu thầy nữa thì thôi, thầy sẽ không có giúp. Đây là cái pháp môn rất là mạnh mẽ và có khả năng giúp cho chúng ta, giúp cho những người mà chúng ta yêu thương mà họ không có cần phải là người Phật tử. Trong cái 15 năm vừa qua đó, có rất là nhiều người đi qua bên Tây phương cực lạc, qua cái cửa của Lưu Sơn Tự, qua cái cửa của chúng ta. Là nhiều năm trước mà ngay cả trước cái thời của Lưu Sơn Tự nữa, có cái người Đại Hàn 20-21 tuổi. Lái xe 3 giờ sáng đi làm, rồi sau đó là đi lái xe đi freeway thì lại đi vô cái exit lộ, đi ngược chiều thì tông vô 7 cái xe, và tông vô cái xe cuối cùng là bị chết. Quý vị làm gì? Ông đó không có tin tưởng vào bất cứ cái điều gì, chỉ trừ tiền bạc thôi, và tự nuông chiều, rồi có cái chỉ muốn hưởng thụ cuộc sống thôi. Thì cái đó là cái trường hợp đầu tiên khó khăn của thầy. Để mà đi Tây phương cực lạc, cái yêu cầu là cái gì các ai biết không? Quý vị cần phải muốn đi mới được. Nếu mà quý vị không muốn đi thì không có ai ép quý vị. Thì các vị Phật đã nói là nếu như mà con có muốn đi Tây phương hay con có muốn đi cực lạc hay không, đi với ta đi. Nhưng mà nếu mà quý vị nói là không, con không có muốn, là các ngài cũng để quý vị yên thôi. Cho nên cái điều đầu tiên là quý vị phải để cái ông trẻ này là biết về Tây phương cực lạc. Bằng thời đó là thầy ngu lắm. That guy is a very close friend of a son of one of Master Shen Hua's long time disciples. Mà cái ông đó là bạn của cái người con trai, của cái người đệ tử của Hòa Thượng Tịnh Hóa.
Thì cái người con trai thì mới nói là đây là cái người bạn thân của con, làm ơn giúp đi. Nhưng mà thầy nói chứ cái cậu này đâu có phải là người Phật tử đâu. Cái người con trai mới nói không những là không phải là Phật tử mà cũng không có tin vào Chúa và Phật, không có tin vào ai hết. Thì là không biết làm sao mà thầy giúp được đây. Thì thầy mới nói là ok, thì để thầy tìm cái cách khác. Rồi thầy làm cái gì? Cái thời đó là thầy phải lấy loe với quý vị. Chỉ có mỗi 2 cái người đệ tử tới mỗi chiều thứ Bảy thôi. Nếu như mà thầy mà không có nghĩ ra cái cách gì là họ sẽ rời bỏ thầy, thì thầy phải làm cái gì? Thì thầy phải dùng cái pháp Phật Dược Sư để mà làm cho cái đầu óc của ông nó sáng tỏ ra. Cái này là không phải là pháp tịnh độ đâu nha. Tại vì nếu như mà ông cứng đầu giống như cái tảng đá, thì thầy nói chứ ok, vậy có muốn đi Tây Phương Cực Lạc không? Thì ông sẽ trả lời hey man, chúng ta có thể nào mà hút một lần trước khi mà đi không? Thì thành ra là thầy phải làm cho cái đầu của ông nó bớt chạm đi. Rồi xong rồi thầy nói là ok, rồi là ông muốn tôi đi đâu? Thầy nói là thì đi về thế giới của Phật. Thì ông này ông bảo là nhưng mà tôi đâu có tin Phật đâu. Thành ra là thầy phải thuyết phục ông rất nhiều lắm. Thì tốn 3 năm biết chuyện gì xảy ra không? Ông không thầy thuyết phục trong vòng 3 tuần lễ. Rồi tới cái tuần thứ 6, tuần thứ 7 thì cuối cùng là ông cậu trẻ này mới quyết định là đi. Một người nữa là cái người thứ 2 đi qua bên Tây Phương. I forgot what I wanted to say. Quên mất là muốn nói gì với quý vị rồi. Nhưng mà sau đó, cái người con trai của cái ông nha sĩ đó, trước đó là tới cầu cứu thầy giúp cho con người bạn, nhưng mà sau đó là biến mất tiêu luôn, không tới nữa. Tất cả những cái phước báu của thầy nó lãng phí hết trơn. Rồi sau đó là sau qua cái kinh nghiệm đó rồi là thầy tăng giá lên. So as long as you don't behave yourself, I will keep on increasing the price. How's that? All right. And then so it takes a lot of blessings. It takes a lot of work. Cho nên là cần phải rất là nhiều phước báu và phải nhiều việc lắm. Because we have a way to end. Amitabha Buddha has a way to end. A Di Đà Phật có cái cách để mà giúp liễu hết tất cả những cái khổ sở. Thầy hy vọng là sau khi mà thầy chết, thầy cũng có thể đi qua bên Tây Phương Cực Lạc. Nhớ cái điều này nha. Hopefully one day I figure out how to. Không những như vậy đâu, thầy hy vọng là có một ngày nào đó thầy sẽ có cái cách để mà truyền cái kiến thức này cho cái đời sau, để họ có thể tiếp tục giúp những cái người chúng sanh thay mặt thầy. Được không? Đây là cái phiên bản đơn giản của thầy về Đại Thừa. Tại vì thầy cũng không có biết nhiều về Đại Thừa đâu. Cho nên là đối với thầy nó đơn giản lắm, là thầy chia sẻ cái kiến thức về bên Tịnh Độ, giúp gửi chúng sanh qua bên Tây Phương Cực Lạc. Thì qua bên đó rồi học với Phật A Di Đà là tốt nhất rồi. Rồi tại sao quý vị phải tới đây để mà học với thầy? Quý vị tới đây là để mà ăn uống vui chơi, quý vị học tí xíu, nhưng mà thật ra là quý vị nên muốn đi qua bên Tây Phương Cực Lạc thì qua bên đó là được Ngài đích thân chỉ dạy quý vị từng đi từng bước. Ở đây cái thế giới
ta bà của chúng ta đó, Phật Thích Ca Mâu Ni là đã rời chúng ta rồi. Mà bây giờ là chúng ta là ai cũng vật lộn hết. Bên kia là A Di Đà Phật sẽ ở với chúng ta mỗi ngày, mỗi bước trên cái con đường. Cho nên là những cái điều này rất là tuyệt vời. Và chúng ta những cái người châu Á không có nên là chỉ có biết tự phục vụ mình đâu. Chúng ta chỉ có suy nghĩ, biết nghĩ tới chúng ta thôi. Chúng ta nên chia sẻ những cái điều tốt với những người khác. Ok, cái nguyện thứ ba. Cái nguyện này rất là quan trọng. Phục vụ Dược sư Lưu Ly Quang Phật. Okay. It turns out in Asian Buddhism, Medicine Master Buddha Dhammador is disappearing. Trong Phật giáo của bên châu Á, cái pháp dược sư ngày càng biến mất. Không có bao nhiêu người biết về cái pháp này nữa. Không có ai thấy được cái lợi lạc từ cái pháp của Ngài. Rất là hiếm cái trường hợp mà họ thấy được. Far and few between. Tại vì những cái người họ tu cái pháp môn của Phật Dược sư, họ không có thấy được cái lợi lạc gì hết. Nhưng mà ngày mai là chúng ta có cái lễ hội Phật Dược sư, cái lễ viếng Phật Dược sư. Mà thật ra cái pháp Phật Dược sư là để giúp cho chúng ta trong cái đời này kiếm tiền nhiều hơn, sinh nhiều con cái hơn, tìm được tình yêu, tìm được công việc làm, tất cả những cái việc đó, rồi tăng trưởng cái tuổi thọ, chữa bệnh. Khi mà chúng ta có khả năng dùng những cái điều này để giúp cho con người chúng sanh, thì cái mục đích là để giúp cho họ tăng trưởng cái lòng tín tâm. Là họ có những cái điều gọi là điều tốt đẹp trong cuộc sống. Và có cái vị Phật như vậy, cái mục đích của Ngài là để giúp cho chúng ta. Mà không có phải là vì cái lý do ích kỷ. Cho nên đối với chúng ta những người đại thừa, pháp môn của Phật Dược sư rất là quan trọng và rất là hiển nhiên. Không có giống như pháp tịnh độ là quý vị cần phải có lòng tin. Quý vị phải tin là có cái thế giới rất là xa so với cái thế giới ta bà này. Ở bên đó là Phật Tây A Di Đà có thể giúp cho quý vị. Nhưng mà đối với ngược lại cái pháp Phật Dược sư là ngay bây giờ quý vị đã thấy được cái sự hiện nghiệm rồi. Nhưng mà cái pháp môn này nó đang ngày càng biến mất ở trong đạo Phật là tại vì các vị tăng ni khi mà họ thực hành cái pháp môn này, họ không có thể nào mà tỏ ra được những cái hiệu quả, sự hiệu nghiệm của nó. Cho nên cái pháp Dược sư đang ngày càng biến mất ở trong đạo Phật ở bên châu Á. Còn bây giờ là bên phương Tây chúng ta đã có cái cơ hội để mà làm hồi sinh lại cái pháp này. Tại vì nếu muốn cho Phật giáo Đại Thừa phát triển thì chúng ta cần phải làm hồi sinh cái pháp môn này. Ok, màu vàng. Master, I would like to ask two questions. Thầy con muốn hỏi thầy hai câu hỏi. How come when the Chinese monk and nun tại sao những cái vị tăng ni khi mà họ tu cái pháp Dược sư mà họ lại không thấy cái hiệu quả gì hết? And number two is there's a lot of
people that I know, hai là maybe có they rất nhiều don't người mà con haven't biết suffered in their life enough, so they feel like, oh, I'm perfect right now. họ cũng chưa I'm có happy where I am. I'm okay. khổ I sở don't need nhiều, to thành go ra to là họ thấy là Thailand ô bây giờ or là tôi anything. tốt So rồi, what cuộc sống can tôi we cũng đầy đủ rồi, do tôi to không có help cần phải đi Tây Phương those cực lạc. people? Okay, very good. Ok, Help. nè, giúp đỡ thầy. No one is awake. Không có Okay, ai never mind. cần Go back to sleep. See thức now hả? the woman gets up. Bây giờ là ông thầy tỉnh ngủ rồi. Why do people, especially monks and Tại nuns, sao practice những this người Dharma đặc biệt là tăng ni and họ they don't thực hành cái see pháp any effects? bài Phật Diệu Sư mà họ lại không có thấy cái sự hiệu Let me nghiệm? put it this way Để for thầy you. nói cái cách Very này cho simple. quý vị hiểu rất là đơn giản. Korea, do you want anything to say? The Koreans don't have any medicine, Master Buddha. Bên Đại Dharma. Hàn The Koreans very fast. They họ say, không "No, có I don't see cái any pháp Diệu effect. Sư Forget it." mà Medicine, họ Master. là Yes. tu mà không có thấy hiệu quả gì hết là họ Stone gạt qua, Bodhisattva. đúng không? Agree or Đồng disagree? ý không đồng ý? They're very fast. Họ They said, nhanh lắm. "Medicine Master, Phật Diệu Sư what hả? results? Show me." Hiệu quả ở đâu? Chỉ cho tôi cái sự hiệu nghiệm đi. Why aren't, especially the Chinese monks and Tại nuns, sao able những cái to người show tăng ni bên any results? đặc biệt là Why những cái not? người Tàu của họ lại không có thấy được cái sự hiệu nghiệm này? Vietnamese monk, go ahead. Cái ông thầy người Việt Nam nói đi. Should I speak? Thầy, theo con nghĩ mà mấy tăng ni mà không thực hành pháp Dược Sư, tại họ không có duyên với Ngài và họ không có niềm tin. Lack faith in the Buddha, Medicine Master Buddha. Con cũng vậy thôi, là bắt đầu năm 2012 đó, tự động cuốn kinh Dược Sư đến với Me con too. rất I don't have faith in Medicine Master Buddha. thì đến với con rất Don't listen to him. Đừng có nghe lời thầy này. Thì khi con vào triều Lưu Sơn Tự đó, thì cái cô Hiền Độ đó, buổi sáng công phu xong là cổ đi không nổi, thì con mới thử. Helping. Okay. Thầy này không có giúp gì hết. Lấy ly nước giấy đó, con đọc 108 biến chú Dược Sư đưa cổ uống, thì không đầy 5 phút sau là cổ khỏe liền tức thì. Từ đó con mới có lòng tin vào Dược Sư. Tại họ không có thực hành, nó không thấy. Ok, tốt hơn rồi. Translate. Thông dịch. Master, I personally have this experience. Back then at the Lu Mountain, the onan were so sick, and then I used a small cup of water and recite 108 times Medicine Master Buddha mantra in there, and I gave it to her. After 5 minutes, her illness cured. And because I see the result like that, I have faith in the Dharma. Okay. Very good. Now, con nghe thầy dạy là cái người bệnh đó, là bị cái quan gia trái chủ, nó tới nó thanh toán cho nên phải bệnh như vậy, thì con mới áp dụng cái pháp của thầy. Là con nói cái nguyện này tôi chia cho cái người nào đánh cái bà này phân nửa, bả phân nửa, thì nếu quý vị uống hết thì coi như tôi trọng tài thôi, còn nếu không đồng ý thì thôi, cái thành này, cái này là nước lạnh. Còn nếu quý vị đồng ý tha thứ cho bả thì tôi chia phân nửa cái blessing này cho quý vị, phân nửa cho bà kia, thì ngay tức khắc bả hết bệnh. he's not honest. Thầy không có phải rõ lắm để thông dịch. He didn't tell you the whole story. Chưa nói đến câu chuyện. So I heard that you said when people have illnesses, it's because of the past creditor came in and claimed the debt on them. So when I recite the mantra into the water and then I say in my mind, I talk to her past creditor and say, okay, this is a way to settle down. If you agree to accept to the settlement, then 50% of the blessing go to you and 50% of the blessing will go to the onan. If not, whatever she drink will just a pure cup of water.
and she drank it and it helps. Okay, it helps. Okay. She didn't tell you the whole story. Thầy này chưa có kể cho quý vị, chưa có kể cho quý vị nghe là hết cái câu chuyện đâu. Nói là nếu như mà quý vị không có đồng ý với tôi là đừng giết tôi mà tìm thầy của tôi, đừng có trách tôi. Tôi chỉ là cái người thi hành cái mệnh lệnh thôi. I will give you a very, very simple reason. Thầy sẽ cho quý vị một cái lý do rất là đơn giản mà quý vị không cần phải là người Phật tử để mà hiểu. Why does it work? Tại sao nó hiệu nghiệm? Let me tell you. Để thầy nói cho quý vị If you nghe. have a son, Nếu quý vị có con trai and you want to help your son, rồi quý vị muốn giúp người con trai thì quý vị làm gì? you go to work, yes? Quý vị đi làm đúng không? You work your butt off, yes? Quý vị Get a làm promotion. việc Put up rồi with, a lot of crap. thăng tiến trong công việc, rồi quý vị phải nhẫn chịu những cái điều sai trái ở trong chỗ làm để mà quý vị lãnh lương, mang tiền lương về để mà nuôi sống gia đình đúng không? What does it mean? Cái đó, cái điều đấy có nghĩa là gì? You helping your Ý của son thầy là quý vị giúp đỡ con trai mình in order for your son not to suffer. What do you để have to do? cho cái người con trai của quý vị không phải khổ sở, thì quý vị phải Shield khổ your sở. son from suffering. Quý vị bảo vệ người con trai không cho nó chịu khổ, đúng không? It doesn't come automatically. Nó không có tự nhiên nó Someone đến has to đâu, suffer. phải có ai đó phải chịu khổ chứ. You have to suffer Quý vị in phải order chịu khổ to để give your son a better mà có chance and thể give better cho người education. con trai So của he quý has to vị có suffer cái cuộc less, sống lớn hơn, more vợ money, tốt hơn, a BMW, hoặc là có money, cái health, nền giáo driving dục age, tốt hơn, you know, and so forth. Yes. vân vân, đúng So không? you suffer Cho nên on quý behalf vị of your chịu son. cực khổ thay mặt người con And because trai, you're able to và suffer bởi on vì quý behalf vị of có your son. khả năng thay mặt con trai để mà chịu cực khổ như vậy, Yes or no? đúng không? Or your wife. Hoặc The là loving wife. người vợ thân yêu của quý vị. No, but Điều này có cái we chuyện are nó con very không biết. political at the temple. Let me tell you. Chúng ta là rất là chính trị. Okay? You get my drift? Vì hiểu ý của thầy không? The reason that it works Cái is lý do mà because nó hiệu nghiệm you have to suffer on behalf là tại vì quý vị phải chịu khổ of those people who requested. thay cho những cái người kia. It's not automatic. Cái này nó không có phải Someone là has tự to nhiên suffer. tới đâu It's mà called phải cause and effect. một người nào đó phải chịu khổ. Cái này gọi là nhân quả thôi. Created this mess. Người nào có người đó là tạo ra cái mớ phức tạp For hỗn that to độn này, stop, we have cho to nên assume the mess là để in order ngăn chặn cái sự khổ sở thì quý vị phải gánh những cái cực khổ này chứ. Thì quý vị phải chịu khổ sở thay mặt cho họ. So it does for it to work. It takes two requirements. Cho nên là để cho nó có hiệu nghiệm thì cần phải có hai cái điều yêu Someone cầu. has to suffer. Thứ nhất là phải có cái người nào đó thay mặt The victims. Yes. cái người Someone nạn has to be nhân đó sick để on mà behalf chịu of khổ. the person Phải who's có supposed to ai have đó cancer. phải chịu Yes. bệnh tật thay cho So cái that's why người I don't mà đang recommend có you do this, because you do cái this, bệnh ung thư. okay, Chính vì vậy mà say, thầy "My không có wife khuyên has quý cancer." vị ví dụ như quý vị nói là No, I can Ồ, help because I can vợ have của tôi cancer là on her bị behalf. bệnh ung thư rồi, thầy nói là tôi có thể This is gánh funny. cái Can bệnh I tell này you a funny story? thay This mặt is- cho this bà is vợ. so Thầy kể cho personal quý vị nghe cái to câu me. chuyện này. Cái câu chuyện này rất là cá nhân đối với Do you thầy. have time? Quý vị có thời gian hay không? I have my. This is true story. Cái này là cái câu chuyện có thật. My ex sister-in-law is Cái người very, very chị pretty, dâu very, cũ very của thầy. gorgeous. Okay, and
And she has only one son. Cái cô đó chỉ có một người con trai thôi. Ooh la la, if you ask the French, okay. Dùng cái từ của người Pháp, người ta hay nói là ô là la. And she has only one son. Cô này chỉ có duy nhất một người con trai. In life, and that's cuộc đời của cô có một người con trai thôi. Cho nên cái người con trai là trở thành cái cuộc sống của cô. Không có cái gì quan trọng bằng, không phải là tiền bạc, cũng không phải là người chồng, không phải là chồng cũ, cũng không phải là bạn trai, mà là cái đứa con trai là cái người quan trọng nhất. Mà họ sống với nhau rất là vui vẻ. Tại vì cô này cũng ly dị, đời sống cách nửa cái con đường để mà có thể cái người con trai vẫn có cái người bố, thì cô này là có nuôi cái người con trai, nuôi dạy người con trai, nuôi dạy tốt lắm. Người con trai cũng thương cô này. So the boy grows up. Cái cậu con trai này là lớn lên trở thành cái người thanh niên. Biết chuyện gì không? As it happens cái in chuyện the xảy United States of America. Chuyện xảy ra ở trên cái nước Mỹ này. He became obese. Trở thành những người mà quá mập đi. Một cú à. Teenager. Tuổi vị thành niên. The mother is. Cái người mẹ thì là như vậy. Còn cái người con trai thì như vậy. He goes to the school. Và đi tới trường học. Và ai cũng chọc ghẹo mà bắt nạt cái cậu này. Hey. And so forth. I don't know how children are bullied in school. Không biết là mấy đứa con nít là đi học nó bị bạn bè bắt nạt hay sao? Nên là thằng này nó đi học và nó bị bắt nạt. Ngày nào đi học về là cũng khóc hết á. Ôi mẹ ơi, nó bắt nạt con ở trường không có ai thích con hết. Nó gọi con là mập. Nó gọi con là với cái tên xấu. Rồi nó làm cho con té, nó đánh con, nó cười nhạo con. Nó nói xấu con khổ quá đi. Okay. And this is the love of her life. Mà đây là cái tình yêu của cuộc sống của cô. Thì cô làm gì? Cô này là người Công giáo, không có Phật giáo sư đâu. But we taught her a Buddhist approach. Nhưng mà chúng tôi dạy cho cô này cái cách của bên đạo Phật. Cô không phải là người đạo Phật nhưng mà cô có thể làm được. Cái này nó không có đòi hỏi cô phải là người Phật. Cô cũng muốn biết không? Thì cô bảo là được tất cả những cái gì mà giúp đỡ cho con trai của tôi. Những cái điều mà thầy có thể nói cho quý vị biết. Quý vị có muốn nghe hay không? Hả? Thầy không có nghe. Okay, since you're so sincere, I will tell you. Tại vì quý vị quá thành tâm thì thầy sẽ nói cho quý vị nghe. Thầy nói với cô này á. A Buddhist thing. Cái này là cái điều ở bên Phật giáo. Thầy nói. Look in the sky. Cô nhìn lên bầu trời đi. Remember she was married to my brother, my younger brother. Nhớ không? Cái cô này là cô lấy cái người em trai của thầy. Can I become obese instead of my son? Cô này có mới hỏi chứ vậy là con có thể nào mà trở thành cái người mập thay cho cái người con trai của con hay không? Thì biết chuyện gì xảy ra không? Thì cái người con trai ấy là tức khắc trở thành như vậy. Cô đó là như vậy đó. Immediately. Ngay tức khắc. That's how sincere she was.
Đó, cô này có thành tâm như vậy đó. Mà thầy với Chúa là không, trong quý vị không có một ai mà thành tâm giống như cái cô đó. Cô bị cái bệnh bướu cổ, mà ngay tức khắc là cô trở thành mập như vậy. Mà ngay khi mà cô mập như vậy là cái thằng con trai ấy là nó thon thả lại. Quý vị hiểu ý của thầy không? Ai phải có người nào đó phải chịu khổ thôi. Mà cô này có đủ khả năng để mà chịu khổ thay cho con trai. Tại vì do cái lòng thành tâm của cô. Cái này rất là Phật giáo. Tuyệt vời không? Quý vị không có cần phải là người Phật tử. Quý vị có thể về nhà, rồi quý vị có thể trở thành cái người mà quá mập, gánh thay cho cái người con gái. Tuyệt vời không? Quý vị không có bị ấn tượng không? Thầy sẽ không có lấy đeo với quý vị nữa. Quý Sơn Tự có câu hỏi. Alo, mô Phật và thầy. Nói về Phật Dược Sư đó, thầy mẹ con rất là thành tâm với Phật Dược Sư, mà mẹ con cầu Dược Sư có cái gì là có cái đó. Thầy ngõ có người em đó, thầy nó cũng lao đao định đó. Thầy mẹ ngọ thầy cũng rất là thành tâm cầu, thầy nó có báo ứng lắm. Nó cũng nó chuyển qua con người rất là sáng suốt, mà tại vì mình cầu Dược Sư á, giống thầy ở đây đó, nên mình cúng Dược Sư thì phải có cái phước báo gì, phải trồng những cái phước báo gì thì mình mới lãnh được. Rồi mà mình mà trồng khơi như vậy đó thì mình cũng lãnh cái không thôi. Nó làm ăn cái gì đó nó cũng lao định, mà nó cũng có một cái rất là giống có một cái gì nó phù hộ nó gì đó. Đó là cái này nói về Dược Sư là ngồi rất là thành tâm, gia đình ngồi rất là thành tâm Dược Sư. Phải mình làm cầu những cái gì đó mình phải trồng những có cái phước báo, chứ cầu khơi như vậy thì mình cũng lãnh một cái khơi thôi. Yeah. Very good. Translation. Master talking about medicine, Master Buddha. My mom really believed in it, and because she's so sincere, whatever she prayed for, her wish will come true. And then I have a younger siblings who have a lot of illnesses, and my mom pray on their behalf, and it gets better. So my point is, whatever you wish for, you need to have the blessing for whatever you wish to come true. Very good. So you see, my point of the whole story is to illustrate to you that suốt cả cái câu chuyện đó là để chứng minh cho quý vị thấy there's no miracle. Là không có cái gì gọi là phép lạ hết đó. Someone is supposed to suffer and Tại you vì want to provide relief. Nếu như mà có cái người nào mà họ phải chịu khổ, mà cái người tăng người đi mà họ không có chịu khổ thay cho cái người đó, thì cái pháp đó nó sẽ không có hiệu quả. Cho nên chúng tôi mới nói là nhận ra được nếu như mà chúng tôi muốn giúp cho quý vị thì chúng tôi phải gánh cái gánh nặng đó cho quý vị. Và nếu như mà chúng tôi cứ tiếp tục làm như vậy thì chúng tôi sẽ chết sớm thôi. Cho nên chúng tôi mới quyết định là để gánh cái gánh nặng đó thì chúng tôi phải ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn nữa. Chính vì vậy mà họ tiến bộ rất là nhanh. Tại vì là có nhiều cái gánh nặng để mà gánh. Quý vị nhớ ông thầy nói là thầy sẽ hy sinh hết tất cả những cái người xuất gia để mà gánh cái gánh nặng cho quý vị, thay cho người sư phụ. Master, I have a story to tell. Này con có cái câu chuyện này kìa. Mẹ của con lần trước mà tới thì mẹ phải ngồi trên cái ghế xe lăn. Có phải là cái bà cụ mà ngồi trên cái ghế lớn đó không?
when I came home, I took care of her, and then Khi mà when về nhà her thì body con is chăm sóc cho aching everywhere, mẹ, even sit thì down, nguyên lying cả cái anywhere, so cơ thể rất là I đau. rub her back and I say, Rồi con mới xoa lưng của mẹ. please, if my mom in pain, please Thì let con me mới cầu feel the pain for my mom. Don't let my mom suffer. Làm ơn So đừng that để cho same mẹ night con phải when chịu I khổ sleep, nữa. no matter how I move, I'm Thì aching buổi tối everywhere. đó là ngay tức khắc là không cơ con hơi nhúc nhích một tí xíu là khắp cái người con nó đau. Xin lỗi thầy, đáng lý là thầy không có nên cười. Thì con nghĩ là chắc là tại vì con quá tin tưởng vào thầy thì cái lòng tin của con nó mạnh. Con cũng không có nhớ rõ cái thời gian. And then I saw like a figure. You're my competition now. Ồ, cô bây giờ là cái người cạnh tranh của thầy. Pac-Man figure get out of my body, but it's your voice that tell the three. I don't know what it is, 3 or 4 of them get out of my body. Have to be my voice. Thì cô mới nói là cô nghe cái giọng của thầy á, mới nói là đi ra khỏi đây đi, là thấy 4 cái con quỷ nó đi ra khỏi cái cơ thể của con. I think Master come and help me, and right after that, Master, I move. It doesn't hurt at all. Cái lúc đó là con mới nói với chồng của con là hình như là thầy tới để mà giúp con hay sao á, thầy tới để mà giúp em. Cái giọng của thầy á là khi mà nói cái đó cái là tự nhiên là cơ thể con hết đau liền rồi. And also my mom, right after that, my mom can't even move. When she came to my house, my husband had to pretty much carry her in. And then one day I went to work, I came home, my sister said, "No, I can't find mom anywhere. You know where she is?" Vì là mẹ của con là không có thể cử động được, là chồng của con phải bế cô. Nhưng mà có một ngày nào đó cái tự nhiên cái là chị của con mới nói là không thấy mẹ đâu, mấy mày biến mất tiêu à. Hóa ra là mẹ con là tự đứng dậy mà đi ra khỏi nhà, mà đi ra khỏi 2-3 cái căn nhà ở ra ngoài. Thank you. Cảm ơn thầy. Okay, very good. Wei Mountain has a question. Okay, Quy Sơn Tử có câu hỏi. Mô Phật, bạch thầy, giống mẹ con đó. Thầy nhận ra cái giọng của cô này. Giống mẹ con đó, thầy rất là thành tâm để cúng dược sư, mà mẹ con thầy không biết cúng gì thôi, chứ không biết nó là để trồng cái phước báo cho dược sư cái gì cũng không biết. Thầy đợi tới đây đó, con lại tới đây đó, mới nghe thầy nói là phải trồng cái phước báo cho dược sư. Thầy tụi con biết rồi, nhưng đó mẹ con đó cũng nói không có biết như vậy mà không biết để trồng một cái phước báo. Cái con ngồi đó nó tới đây đó, nghe thầy nói á, thầy nói là vậy thì con phải đi làm cái dược sư đi. Mà nó làm nó mấy năm trước nó làm một năm 100 mấy 200 ngàn lận á. Tự nhiên nó nghe thầy như vậy đấy nó bỏ. Nó nói trời đất ơi, làm cái kia lương lớn cao như vậy mà bỏ một cái rồi không biết đi làm. Bây giờ là thầy gặp rắc rối rồi. Để thầy thông dịch cho cái cô này đi. believe in a medicine master Buddha Dharma and so forth. My son, he didn't tell you, or she didn't say this. The son used to do the termite thing. Cô này cô quen không có nói là con trai của cô là làm về cái termite, về chống mối mọt, làm có nhiều tiền lắm. So he's making like 150,000. Cho nên là ông này ông cái lương của ông là 150.000 đô một năm. Mà làm cái việc là chống mối mọt trong nhà. Để cô này hoàn thành cái câu chuyện của cô đi. Cái cậu đó nó làm mà nó bệnh hoài thôi thầy. Cái lại tới đây thầy nói là thôi bây giờ đừng có làm cái nghề đó đi, làm cái trồng cái phước dược sư đi. Cái nó về nó nghĩ làm sao, cái nó 3 ngày sau nó bỏ, nó không đi làm. Không đi làm đó, trời đất ơi, đi làm một năm bao nhiêu tiền rồi bây giờ này bỏ như vậy đó, rồi không biết lấy cái gì mà làm nữa biết không? Mà không phải như vậy đâu thầy. And his uncles and aunts never forgave me for that. Mà chính vì vậy mà
người chú người cô của cái ông đó là không bao giờ tha thứ cho thầy. Xong cái thầy biết làm sao, cái nó nghĩ nó không có làm. Bây giờ hả, nó cái tiền lương mỗi một tháng nó còn cao hơn cái đi làm cái kia nữa đó. And I don't see any of it. Mà thầy cũng không có thấy một cái phần nào của cái tiền lương đó hết. Bây giờ nó làm á, nó cứ nghĩ nó sung sướng, nó cứ cảm ơn hoài thôi à. Nó hằng ngày ở nhà nó cứ lại đó, con cảm ơn hoài thôi. Nó là chàng ơi, sao mà Phật pháp linh nghiệm mà ấy, nó cũng nghe lời thầy lắm á, biết không? Thầy ngồi cũng cảm ơn. I haven't talked to him for at least ages. Lâu lắm rồi thầy không có nói chuyện với cái ông đó. Cái đó là lòng biết ơn đó. Thôi để thầy thông dịch cho mà nghe. Tại vì cô này cô có nhiều chuyện để mà kể quá đi. Những cái chuyện mà không thoải mái tí nào. Thì cô nói là con trai của cô á, là thường là bệnh nhiều lắm, năm nào cũng bị bệnh hết á, tại vì giết nhiều cái con mối mọt quá đi, cho nên quý vị sát sanh nhiều quá, nên cái hiệu quả là quý vị sẽ bị bệnh, cho nên là mỗi năm là càng bệnh nhiều hơn. Thì cô mới nói là cứ mỗi năm mà thấy con trai của mình bệnh tật như vậy đau lòng quá đi, rồi con cũng không có biết phải làm gì hết, cho nên là cô mới mang cái ông đó tới gặp thầy. Rồi thầy nói là phải giảm bớt cái nghiệp sát đi, cho nên tại vì cái công việc của ông là ông giết cả triệu những cái chúng sanh đó, và còn trên đó là ông còn làm tiền vì cái việc sát sanh đó nữa, cho nên là nó còn nặng hơn nữa. Mà ông nói lúc đó là ông đang là tính mở một cái hãng để làm về diệt những cái con mối mọt đó nữa. Cho nên là ông sắp sửa mở một cái cơ sở riêng của ông. After I decided to quit, like my mother told me, like you told me to quit, 3 days later I came back and I decided to quit for some reason. Nói chuyện với thầy xong là ông quyết định bỏ cái công việc đó. Bao nhiêu tháng sau đó họ cứ gọi con hoài, bảo là làm ơn giúp đi, cái nhà của tôi nó bị mối mọt nó xông lên nhiều quá. Thì ông ấy cứ bỏ cái công việc này, mà cái điều ngạc nhiên đó là ông cái bài vị dược sư, và ngay tức khắc là cái sức khỏe của ông nó tăng trưởng lên. Giờ cái câu chuyện buồn là gì? Ông nói là cô nói là ông bây giờ ông còn kiếm được tiền nhiều hơn ngày trước nữa, mà đâu có thấy ông có nhường tí cái gì đâu. Mấy cái người Trừ Châu họ không có cái lòng biết ơn tí nào hết. Ok, thôi nói đi. Thôi, thầy cũng không muốn nói về mấy cái đề tài này nữa. Quý sư tử vẫn còn câu hỏi ha. Hello, Master. Yes, Way Mountain Temple. Quý sư tử. If you're in pain and you call out to a Buddha like Medicine Master or Amitabha, nếu mà bị đau rồi cầu cứu Phật Dược Sư, Phật A Di Đà hoặc là Quán Âm, thì cái cơn đau nó hết. Thì như vậy có phải là các vị đó chịu khổ dùng cho mình hay không? Cái đó là hai cái điều nó khác nhau. Nếu như mà quý vị cầu cứu Phật hoặc là Bồ Tát, nếu như mà quý vị cầu Quán Âm, mà thật ra quý vị không có phải là Phật tử để mà cầu đâu. Phật giáo để cầu Quán Âm, còn bên đạo Thiên Chúa thì quý vị có thể cầu với lại Đức Mẹ. Quý vị cầu cứu những cái vị đó tới nhất, họ không có phải chịu khổ đâu. Cái này nó rắc rối lắm. Thầy không có muốn nói về cái chuyện tiền bạc. Cái ý của thầy là
Thầy không có muốn nói nhiều về cái pháp Phật Dược Sư. We don't get paid enough. Tại vì chúng tôi đâu có được trả tiền đủ đâu. But in order to meddle, nhưng mà để mà can thiệp cái chuyện giang hồ, thầy nói chi tiết cho quý vị hiểu. Bên dưới Nam Cali, quý vị hỏi nhiều câu hỏi quá. Khi mà quý vị can thiệp, có hai cái cách để mình làm. Cái thứ nhất là quý vị nhẫn chịu cái sự khổ sở, cũng giống như là cái người em dâu cũ của thầy vậy đó, là cô phải chịu khổ sở thay mặt cho cái người con trai. Nếu như mà quý vị có thành tâm á, thì cái chuyện đó nó sẽ xảy ra và quý vị phải cực kỳ thành tâm. Quý vị về nhà quý vị thử thì thầy tin, thầy cam đoan với quý vị là nó sẽ không có hiệu quả đâu. He is the only reason for her to live. Mà cái cô đó là tại vì cái người con trai đó là cái lý do duy nhất để mà cô sống. Cho nên là về khi mà quý vị có cái lòng thành tâm cao độ, cái phép lạ nó xảy ra. Quý vị không có cần thiết là phải là Phật tử hay là gì hết. Các vị Phật Bồ Tát á, họ sẽ giúp, họ nói là ok, ta mạnh hơn, ta sẽ giúp được, và cái phép lạ sẽ xảy ra. Cái phép lạ có thể xảy ra và cũng đã xảy ra rồi. Nhưng mà chỉ là đối với quý vị, những cái người nào mà chưa có đủ lòng thành tâm thì quý vị mới cần phải giúp thôi. Một điều là quý vị phải chấp nhận cái sự khổ sở, hoặc là cái người tăng ni họ làm cái pháp dược sư đó họ phải chịu khổ. Và thầy nói cho quý vị biết là đối với các vị tăng ni đó mà làm cái việc đó họ thấy cái hậu quả của cái việc can thiệp, họ chịu cái khổ, họ bị bệnh như vậy rồi mới nói là thôi không có gánh nữa. Cho nên là cái pháp đó nó càng ngày nó càng mất hiệu quả. Làm giúp đi nhưng mà đừng có bắt tôi phải chịu gánh chịu hậu quả. Mà thật ra là khi chúng tôi làm cái này là để là cái pháp tu cho chúng tôi làm là chúng tôi phải chịu khổ, phải như vậy đó thì chúng tôi mới có cái động lực để mà ngày càng trở nên tiến bộ hơn. Một cái người này là bị ung thư, cái người kia là bị bệnh đau tim, rồi là bị cái lá gan, rồi bị COVID-19 vân vân. Cuối cùng là cơ thể quý vị đâu có còn cái chỗ nào nữa để mà lãnh nhận đâu. Cho nên là chúng tôi không có còn lựa chọn nào khác hết đó. That's the typical way of helping. Đó là cái cách dạy giúp tiêu biểu. Một cái điều khác nữa là các vị Phật Bồ Tát khi mà họ đã giác ngộ rồi thì họ có cái cách để mà giúp. Họ không có làm theo cái cách mà chúng ta làm đâu. Cho nên họ không có phải chịu khổ. Không có ai phải chịu khổ hết. Nhưng mà trong cái trường hợp của anh sư của thầy Ngọc Vượng Thiên Hóa, Ngài không có cần phải chịu khổ nữa, Ngài có thể can thiệp. Nhưng mà Ngài chọn chịu khổ sở nếu mà đó là cái trường hợp thứ ba. Cái trường hợp thứ nhất đó là quý vị phải tự mình chịu khổ thay cho người khác. Cái thứ hai đó là nếu như mà quý vị giống như là Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát đó, vấn đề gì? Không có vấn đề gì hết. Sao giải quyết? Cái thứ ba là quý vị sẽ giống như là Hòa Thượng Tuyên Hóa và nói rằng tôi muốn giúp, tôi có thể không có khổ sở nhưng mà tôi chọn khổ, chịu cái khổ để mà có thể giúp đỡ được nhiều hơn. Tại vì nếu như quý vị làm những cái điều giống như là
mà Phật, giống như Bồ Tát á, quý vị sẽ không có giúp cái người kia được nhiều. Nhưng mà đối với sư phụ của thầy mà cứ các ngày là phải đi lọc thận mà nó đau đớn dễ sợ. Nếu như mà quý vị mà trải qua cái việc lọc thận rồi quý vị mới thấy là nó đau đớn tới cỡ nào. Mà cứ các ngày là ngài phải đi lọc thận. Rồi thầy nghe những cái điều đó mà thầy lo, rồi thầy mới nói không, thầy không có muốn cái chuyện như xảy ra. Cho nên là ngài làm như vậy để giúp cho chúng tôi bớt cái sự tham lam và trở nên khiêm tốn hơn. Còn có ai có câu hỏi nào khác không? And it's funny thing along with that. Oh, never mind. Tomorrow, Medicine Master, maybe some other people may bring more things. Ngày mai là lễ Phật Dược Sư, thành ra là chắc sẽ có nhiều người kể những cái câu chuyện về Phật Dược Sư. Ngày mai là cái pháp hội Phật Dược Sư, cho nên chúng ta có thể yêu cầu những cái người đó họ kể cái kinh nghiệm của họ về Phật Dược Sư. Cho nên để mà cho có nhiều người biết hơn, chúng tôi đã làm những cái việc này trong vòng 15 năm rồi, bắt đầu từ Lưu Sơn Tự. Họ ai cũng tới gặp thầy rồi khóc lóc cầu cứu, mà ngay khi mà có hiệu quả cái là họ biến mất tiêu. Mà thầy cũng không có biết chuyện gì xảy ra. Nếu họ làm việc, họ kiếm được tiền nhiều hơn mà họ cũng đâu có nói cho thầy biết là họ kiếm được tiền đâu. Đó là cuộc sống. Quý Sơn Tự có câu hỏi. Master, you mentioned the second way of helping the bodhisattvas. They can do it without anybody suffering, and you mentioned they say like, what suffering? What suffering? Problem? What problem? So is that like through the method of like prajna? I mean, the wisdom where you see the ultimate truth or the emptiness. Câu hỏi là tại lúc nãy thầy nói là các vị Bồ Tát mà họ muốn can thiệp thì họ nói là khổ hả? Đâu có gì khổ đâu là giải quyết được. Nhưng mà các quý vị có phải là dùng cái trí huệ bát nhã hay không? Cái câu hỏi rất là tốt, nhưng mà thầy sẽ không có trả lời. Tại vì nếu mà thầy mà trả lời á, thì đệ tử của thầy họ sẽ không có muốn tu nữa. Tại vì nếu như mà họ không biết á, thì họ nói là ok, tôi sẽ bị bệnh tật này nọ, tôi cần phải tu tinh tấn hơn, tôi phải tiến bộ. Xin lỗi nha, thầy không có trả lời được. Cái tấm 43, cái nguyện thứ tư là phục vụ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sư phụ thầy là tôi cứu người nam, cứu người nữ, cứu người, cứu con chó, cứu người A-la-hán. Còn cái nguyện của thầy thì sao? Phục vụ các vị và Phật. Thành ra cái này, điều này là cái điều wow. In the West, one of Shakyamuni Buddha's extremely useful Dharma door is certain teaching. Ở trong phương Tây, một cái pháp môn rất là tuyệt vời mà Phật Thích Ca Mâu Ni dạy, đó là cái pháp tu ngộ. It's not high level Mahayana yet. Mà nhiều người cũng chưa đạt được tới cái trình độ, cho nên chưa có thể nào mà được đánh giá là đại thừa cao cấp. Okay. Our generation, for us to call ourselves Mahayana, cái thế hệ của chúng tôi mà để mà tự gọi mình là đại thừa thì chúng tôi phải tự làm đấy. Therefore, I'm Mahayana. No, Mahayana is doing. It's not talking. Cái đại thừa không là làm chứ không phải là để nói. Okay.
So we need to give certain teaching, propagate. Cho nên là chúng tôi cần phải hoằng dương cái pháp đốn ngộ trong cái thế hệ của quý vị. Chứ nếu không thì không thể nào mà gọi là đại thừa. Nhớ không, một trong những cái nguyện của Đại Hòa Thượng Tuyên Hóa đó là quyền Phật là Bồ Tát. Cái đó chỉ là tiểu thừa thôi. Mà cái bởi vậy mà thầy mới nói là tiểu thừa ở trong đại thừa. Mình muốn có đại thừa ở trong đại thừa. Cho nên là mình cần phải có cái pháp đốn ngộ. Mà nói nhiều quá đi. Quý vị phải trở nên đắc giác ngộ thì tự động quý vị biết là làm gì. Những cái điều mà xảy ra là quý vị phải tự mình trở thành đắc giác ngộ. Những cái gì mà Hòa Thượng Sư Phụ Thầy có là của Ngài chứ đâu phải của chúng ta đâu. Cho nên là chúng ta phải có thể là nuốt được cái rượu. Nếu cái rượu không có được uống, phải uống cơ. Và để phục vụ Phật Thích Ca Mâu Ni thì chúng ta cần phải xây những cái thành trì ở trên San Jose, thành trì ở Trung Chu, Đại Hàn, vân vân. Nếu như là trong lịch sử, ví dụ như là chúng ta chuyển từ bên miền Đông qua miền Tây chẳng hạn, thì chúng ta cần phải xây thành trì. Đi tới đâu, chiếm đất tới đâu là phải xây thành trì tới đó để mình giữ đất. Cho nên chúng ta cần những cái vị captain hoặc là cái vị đại tá, những cái vị tướng để mà có thể giữ được thành trì. Cho nên nếu như mà quý vị muốn ghi tên, đăng ký, mình có cái chương trình online không? Còn câu hỏi gì khác đây không? Kế tiếp. Cái nguyện kế tiếp. At some point in life, when you grow up, you have to decide when you become a Buddha. Can I tell you? Khi mà quý vị trưởng thành, khi mà quý vị trở thành Phật, quý vị sẽ có cái cõi của quý vị. Mỗi khi mà quý vị trở thành Phật, quý vị sẽ có cái quốc độ này là rõ, thật sự là như vậy. Quý vị có nguyên cái dạy thế nào, quý vị muốn làm gì thì làm. Như là Đà Phật nói là cái quốc độ của ta sẽ rất là tịnh độ, rất là trang nghiêm với tất cả những cái lưu ly, rồi đất là bằng vàng, thay vì là bằng đất. Bên tịnh độ là không có cái đất dơ bẩn đâu. Này, cái đất mà chúng ta có ở cái thế này, giới này á, là bên kia là vàng. Cho tới đến độ mà vàng ở bên đó là không có giá trị nào hết. Tại vì là quý vị cứ nhặt ở dưới đất lên là muốn vàng hả? Thành ra là cái cô mà mẹ của cái cậu đó đó, cái cô mà tới từ chùa của sư phụ của thầy đó, cô ngồi ở trên cái ghế dài, có thấy rõ không? Thấy cái bà đó không? Ngồi ở phía sau chùa đó. Cái cô đó là gián điệp đó. Mẹ của cô đi qua bên Tây Phương Cực Lạc. Thầy nói là như vậy đó. Xong rồi cô mới hỏi chứ, thầy có chắc không ạ? Rồi cái tối đó hay là 1, 2, 3 tối đó thì cô mơ thấy mẹ quay trở về. Rồi bà mẹ là cho cô cái thỏi vàng.
khi mà mẹ cô còn sống thầy gặp đó, thì cái bà mẹ cúng dường thầy $100, mà thầy đưa tay ra cái là bà rút tay lại liền. $100. Mấy cái người Triều Châu là như vậy. Thành ra là cái bà đó là bà tự đi qua bên Tây Phương Cực Lạc rồi mới quay trở về vô cái giấc mơ của cô đó. Cô này là cô nói là đi qua bên Tây Phương Cực Lạc, đi qua bên chùa Lưu Sơn Tự để mà hỏi ông thầy để giúp đỡ cho mẹ đi, mà em út của cô là từ chối không có chị. Rồi cái cô này cô mới tới nói chuyện với thầy, bảo là ok để cho em, cô muốn làm gì thì làm, nhưng mà bên này là thầy sẽ giúp để giúp cho bà mẹ đi Tây Phương. Thì sau khi mà bà mẹ qua bên đó rồi á, là bà mẹ đi vô trong cái giấc mơ của cô đó, rồi mới nói chứ là con gái yêu của mẹ có vàng này, con có muốn không? Thấy cái bà mẹ bà rẻ tiền không? Giống như là quý giống như là đất ở đây này, quý vị mang đất đi rồi quý vị cho con gái. Ok, bên Quy Sơn Tự. Mau. Thầy phải đi chứ, hết giờ rồi. Lại là cái cô đó nữa. Ô Phật và thầy, nói về mình có cái tai nạn, có bệnh hoạn, có nhiều quả ngăn, nhiều cái bệnh mà cực khổ lắm, làm tới mình cực khổ tới mà mình thương cái thân này, mà là mang cái thân này lại tới cái thế giới này mà cực khổ tới như vậy. Rất là cực khổ, rất là đau đớn, kêu bằng cực khổ, rồi còn mang cái bệnh, biết bao nhiêu cái thứ bệnh đó. Rồi đó mình làm sao mà, tại sao mà hết bệnh. Con dặn Thành đó với bà chị tôi mấy đi đông lắm, mà về đó ha, cái bệnh mình từ giảm. Biết con làm sao không? Con phải phát cái nguyện đó cho mình hết cái khổ này đó, thì mình làm sao mình phải đó làm công quả, làm phước. Bởi vì quả ngăn đó mấy chục năm nay đó trong mình nó không còn một ten nữa, có một đồng là ngọ cúng hết, ngọ không có để một ten ở trong mình đó. Nhiều khi ngọ ra đi, ngọ mỗi lần đi dạng Phật thành đó thầy, ngọ đi mượn tiền người ta đi nữa, mượn tiền người ta để làm phước nữa. Đó. Bởi vì là rất là thành tâm chứ không phải là mình muốn hết cái khổ sở này đó, không có dễ đâu. Bởi vì con Quả Ngân cứ cầu nguyện hoài cho Quả Ngân năm nay 70 mấy tuổi rồi đó, không ngờ Quả Ngân sống tới giờ này ngồi đây để nói chuyện. Bây giờ mình nói chuyện ở đây cũng lại xong, con cầu nguyện đó, cho con mạnh khỏe thì con phải cứ làm Phật sự hoài, chỉ gì bao nhiêu thôi đó thầy. Rồi gia đình của con giờ này đó cũng tốt lắm. Mình tự nhiên mình muốn kêu nói nhiều quá. Nói nhiều quá. Đó. Thôi dịch đi, từ giờ để ấy từ bữa khác nói tiếp nữa. It's bound to happen because she's advertising my rival. Tại vì cô quảng cáo cái người cạnh tranh của thầy, thành ra thầy nói đó, cô này là cô là gián điệp á. Con đi qua bên cái chùa mà thầy cạnh tranh á, rồi con cúng nhiều người bên đó, thôi cô ở bên đó đi. Can we talk tomorrow? Ngày mai mình nói được không? Ngày mai cô thầy sẽ cho cô 2 phút để cô quảng cáo phía bên đó. Thầy không thể nào mà tin tưởng được đó là cô ngay là tất cả những cái nguyện của thầy như vậy đó, rồi cô lại nói là con qua bên kia rồi con có cái sự hiệu nghiệm hơn. Ok thôi, cô này là không có hỏi câu hỏi gì khác nữa nha. Cái chuyện xảy ra là khi mà quý vị thành Phật đó, thì trước khi quý vị thành Phật thì quý vị sẽ quyết định là cái quốc độ của tôi sẽ là tịnh độ giống như là
quốc độ của A Di Đà Phật, hay là bất tịnh độ khi mà quý vị có rất là những cái người mà điên rồ đến để mà sống ở trong cái cõi thiên hà của quý vị, cũng giống như là cái cõi ta bà này của chúng ta là bất tịnh độ. Chúng ta khổ sở là tại vì đây là cái đất là cái quốc độ bất tịnh độ, còn trong khi đó là bên Tây phương Cực Lạc đó là tịnh độ. Cho nên là thầy mới quyết định cái quốc độ của thầy là bất tịnh độ. Tại vì nhớ không, thầy rất là cạnh tranh. Thầy không thể nào mà có cái quốc độ thanh tịnh hơn cái quốc độ của Phật A Di Đà được. Thành ra quý vị nghĩ đi, thật ra là đi qua cái bất tịnh độ nó dễ dàng hơn rất là nhiều so với cái tịnh độ. Vậy quý vị là giận hờn hoặc là ngu si gây lộn gì đó là quý vị đi qua hết bên cái quốc độ của thầy là bất tịnh độ. Cho nên là mình sẽ cứu độ nhiều chúng sanh hơn. Cho nên khi mà thầy quyết định giảng về cái kênh này thì mới nói là cảm ơn Chúa, cuối cùng là thầy đã có cái quyết định là thầy sẽ chọn bất tịnh độ. Rồi từ bên này là mình gửi người ta qua bên tịnh độ, như vậy nhanh hơn rất là nhiều. She still wants to make some more comments. Cô này vẫn muốn nói thêm hả? And that's why you get a lot more living beings. Chính vì vậy mà quý vị sẽ có rất là nhiều chúng sanh, những cái người mà không có thanh tịnh, họ cần phải có cái nơi để mà đi thì họ sẽ đi qua cái cõi bất tịnh độ của thầy. There are a lot of people who like to slander. Đặc biệt là những cái người mà phỉ báng, họ phỉ báng cái cõi tịnh độ. And these people are my favorite kinds of people. Những cái người này là những cái type người mà thầy thích lắm. They motivate us to họ khuyến khích chúng tôi là phải tu tinh tấn lên. So they're most welcome to my pure. Cho nên là thầy hoan nghênh họ đến cái cõi bất tịnh độ của thầy. Còn cái câu hỏi kia cuối cùng nào nữa hay không? Thầy xin lỗi là mình đã lố 5 phút rồi. Ok, cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị đã tới. Bây giờ chúng ta làm cái lễ hồi hướng vãng sanh để giúp cho những cái người này đi qua bên Tây phương Cực Lạc. Cảm ơn. Kế tiếp chúng ta sẽ là cái tấm 49. Cho nên là cái nguyện của thầy là phục vụ tất cả những cái chư Phật, phục vụ A Di Đà Phật, phục vụ nhiều sư Phật, phục vụ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dễ không? Rất là dễ để mà nhớ 5 cái nguyện này của thầy. Và cuối cùng là cõi bất tịnh độ. Cảm ơn quý vị. Kế tiếp lần tới chúng ta sẽ bắt đầu tâm 46.